Chào mừng quý khách đến với căn nhà lý tưởng tại khu Anh Dũng, phường Tiên Cát, thành phố Việt Trì, một không gian sống hoàn hảo với thiết kế hiện đại, tiện nghi, sẵn sàng đón chủ nhân mới. Điểm nhấn của ngôi nhà là sân trước rộng rãi, trồng nhiều cây xanh tạo không gian sống trong lành và thoáng đãng. Mỗi sáng thức dậy, bạn sẽ được tận hưởng ánh nắng dịu nhẹ xuyên qua tán lá xanh mát. Toàn bộ nội thất trong nhà đều được đầu tư cao cấp, bài bản, thiết kế tinh tế, ấm cúng với hệ thống ánh sáng được bố trí hài hòa, không gian phòng ngủ thư thái mang đến cảm giác dễ chịu. Ngôi nhà có diện tích 5x22, xây 3 tầng kiên cố với kiến trúc hiện đại. Bên trong gồm 3 phòng ngủ rộng rãi, tràn ngập ánh sáng tự nhiên, 3 phòng vệ sinh được trang bị nội thất cao cấp, phòng khách sang trọng, đẳng cấp, phòng bếp hiện đại đầy đủ tiện nghi. Toàn bộ nội thất trong nhà đều được nhập khẩu, bố trí hài hòa với không gian kết hợp cùng ánh sáng, mang lại một cảm giác rất ấm cúng và phong cách rất là châu Âu. Ngôi nhà chỉ có vị trí rất là tuyệt vời, chỉ 2 phút di chuyển đến Vincom Plaza và quảng trường trung tâm thành phố Việt Trì, 5 phút đến bệnh viện tỉnh, đảm bảo tiện lợi cho việc chăm sóc sức khỏe, 2 phút đến chợ trung tâm đáp ứng mọi nhu cầu mua sắm hàng ngày. Đường trước nhà rộng 16 m, ngay cổng trường mầm non Tiên Cát, lý tưởng cho gia đình có con nhỏ. Khu dân cư văn minh, an ninh đảm bảo. Căn nhà này không chỉ là nơi ở mà còn là không gian tận hưởng cuộc sống đẳng cấp. Nếu bạn đang tìm kiếm một tổ ấm hoàn hảo tại trung tâm thành phố Việt Trì, đây chính là lựa chọn không thể bỏ qua. Hãy liên hệ 0374 864 773 em Hùng để gặp chủ nhà.